Mọi người có biết hai anh em Khoai đã gặp điều gì khi mà đi qua cổng hải quan không? Là ở đây người ta xin tiền. 15 phút nữa là tới giờ lên máy bay. Mọi người biết vì sao Khoai trễ không? Đây chính là ngày đầu tiên mà Khoai tới Madagascar, một trong những nơi mà Khoai mong ước tới một lần trong đời. Nhưng mà trên hành trình tới đây thì Khoai gặp một số sự cố nho nhỏ. Và những sự cố nhỏ nhỏ này cũng cho Khoai rất nhiều kinh nghiệm trong những hành trình tiếp theo. Giờ thì mời mọi người đi du lịch Madagascar cùng Khoai lang thang nha. Chào buổi tối tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và phía sau lưng Khoai là sân bay Tân Sơn Nhất, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, và Khoai đang ngồi trong một cái phòng chờ để mà mình chờ lên máy bay để bay tới Mumbai, Ấn Độ. Nhưng mà lần này Khoai không có phải đi du lịch Ấn Độ đâu, mà Khoai chỉ tới sân bay Mumbai, Ấn Độ để bay đi tới một nơi khác, một hòn đảo rất lớn và khổng lồ ở châu Phi, bắt đầu bằng chữ M, đó là Madagascar. Và để đến được Madagascar, Khoai phải bay tới 3 cái chiếc máy bay khác nhau của 2 hãng máy bay khác nhau. 3 chuyến bay này bay tới 1 ngày 1 đêm lận. Bây giờ là 9 giờ 10 phút và chúng ta bị delay chắc là hơn 1 tiếng đồng hồ đó. Sau khi bay đến Mumbai, Khoai sẽ bay tiếp tục một cái chuyến bay để đến Madagascar. Đó là lý do Khoai rất sợ bị delay, tại vì nếu bị delay Khoai có nguy cơ bị trễ chuyến bay ở Mumbai đến Madagascar. Sẵn đây rất cảm ơn mấy bạn nhân viên đã hỗ trợ cho Khoai ngồi được một cái hàng ghế mà hai bên trống trơn có mình Khoai ngồi hả. Quá thoải mái luôn. Giờ thì mình cùng nhau xuất phát đến Mumbai. Chút nữa Khoai sẽ giải thích vì sao mình cần phải tới Mumbai thì mới tới được Madagascar. Đợt này Khoai bay chuyến đêm mà ngay cái đợt trăng tròn sáng trưng nè mọi người. Nhìn ra cửa sổ thì thấy mây lờ đờ. Với lại đi ngang một cái đám mây mà sấm sét đùng đùng liên tục luôn. Ngắm cả nửa tiếng đồng hồ nó cứ sấm sét đùng đùng như vậy á, nhìn cũng lạ mà cũng ghê. 5 tiếng sau 5 tiếng bay dài thiệt dài thì cuối cùng Khoai cũng đã tới được Mumbai, Ấn Độ. Và mọi người sẽ nhìn thấy nhìn thơ mộng thiệt á. Tại Khoai ngồi ngay cửa sổ nó bị mờ, nó bị dơ ở ngoài á, nên thành ra là nhìn gì nó cũng nhòe. Mọi người sẽ thấy đoàn người đang rất là đông và Khoai đang nhanh chóng để mà làm thủ tục xuất cảnh ra khỏi Ấn Độ. Mọi người có thắc mắc vì sao Khoai phải xuất cảnh ra khỏi Ấn Độ khi mà Khoai bay tới Madagascar không? Tại vì không có chuyến bay thẳng từ Việt Nam qua tới Madagascar mà chúng ta phải quá cảnh tới 2 lần và đi 3 cái máy bay khác nhau. Nhưng mà cái giá vé máy bay mà để quá cảnh 2 lần như vậy nó lên tới 30 mấy triệu một vé. Cho nên là Khoai quyết định thay vì là mình mua một cái vé máy bay quá cảnh 2 lần từ Sài Gòn đi Madagascar thì Khoai đã tự mua một vé tới Mumbai. Sau đó từ Mumbai Khoai mua một cái vé quá cảnh tới Ethiopia và đến Madagascar thì nó tiết kiệm được tới khoảng 10 triệu, 30 mấy triệu. Bây giờ nó giảm xuống còn có khoảng 20 triệu à. Nên là mình đi kiểu này nó hơi rủi ro, là nếu như cái chuyến Mumbai của Khoai bị delay hoặc là bị hủy chuyến thì Khoai mất cái tiền của cái chuyến kế tiếp mà quá cảnh ở Ethiopia tới Madagascar luôn. Đó là lý do mà từ nãy giờ Khoai ngồi Khoai cứ sợ là không có kịp để mà mình nhập cảnh vô Ấn Độ rồi mình lại xuất cảnh rời khỏi Ấn Độ là vậy. Kia là mấy cái quầy làm thủ tục nhập cảnh. 30 phút sau, ở đây mọi người sẽ nhìn thấy có mấy cái anh nhân viên, mấy anh sẽ rinh hành lý xuống cho khách luôn. Nên mình chỉ cần đứng đây đợi và hành lý mình tới, bạn sẽ rinh xuống và mình kéo đi thôi. Yes, it's my. Thank you so much. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau kéo hành lý nhập cảnh vào Ấn Độ. Và Khoai phải cất cái này vô trong hành lý ký gửi vì chỉ ở Ấn Độ nha, tại Khoai bị một lần rồi. Lần trước Khoai bay á là tự nhiên bên khi mà Khoai đi qua cái cổng quét hành lý á thì lúc đó người ta không cho Khoai đem máy bay lên, người ta kêu là cái flycam này là có thể là làm gây ra sát thương ở trên máy bay, thành ra là mình phải ký gửi. Tự nhiên giờ để cái flycam ở trong vali thấy cũng lo mọi người, lo thiệt á chứ không lo giỡn đâu. Ngoài trời đang mưa mọi người ơi, mưa là may mắn. Đây là sân bay của Mumbai, nhìn nó hoành tráng vậy thôi chứ mà sân bay ở thủ đô New Delhi ở Ấn Độ còn hoành tráng hơn nữa. Wow. Từ nhà ga đến quốc tế, Khoai chạy tới nhà ga bay đi ở sân bay Ấn Độ mất khoảng 20 phút nữa. Tính ra là Khoai chỉ còn có 2 tiếng thôi. Nhưng mà 2 tiếng này, trong lúc làm check-in, Khoai đã gặp một sự cố khủng khiếp ở quầy check-in ở sân bay Ấn Độ. Mà một cái sự cố mà tới giờ Khoai vẫn chưa lý giải được. Đó chính là bạn nhân viên này, bạn nói với Khoai là Khoai đến Madagascar bằng hãng hàng không nào thì Khoai phải cung cấp vé rời đi bằng chính hãng hàng không đó. Không chấp nhận vé khứ hồi của 2 hãng hàng không khác nhau. Khoai đến Madagascar bằng hãng hàng không Ethiopian Airlines và bạn đó bắt Khoai phải rời đi bằng đúng hãng đó. Không chấp nhận vé máy bay rời đi từ hãng Kenya Airlines.
15 phút nữa là tới giờ lên máy bay. Mọi người biết vì sao Khoai trễ không? Tại vì theo luật á mọi người, là thường mọi người đến một cái quốc gia nào đó thì mọi người phải chứng minh được là mọi người sẽ rời khỏi quốc gia đó. Cho nên là mình phải có vé máy bay bay đến và vé máy bay bay đi. Khứ hồi á, hoặc là mình có thể chứng minh được là mình sẽ rời đi bằng đường bộ hoặc là đường thủy, bất cứ cái đường nào mà rời khỏi biên giới của quốc gia mà mình sắp tới thì cái hãng hàng không mới cho mình bay tới. Nhưng mà Khoai thấy kỳ cục là tại sao ở đây lại cái bạn nhân viên đó bạn lại nói với Khoai là phải mình đến bằng Ethiopia Airlines thì mình phải rời đi bằng đúng cái hãng Ethiopia Airlines. Bạn không chấp nhận một cái loại vé máy bay của một hãng máy bay khác luôn. Và ngay lúc đó Khoai phải ngồi mua một cái vé Ethiopia Airlines ngay lập tức. Thật sự luôn, cái này là Khoai thấy lần đầu tiên Khoai gặp trong cuộc đời luôn, là có cái chuyện mà đến hãng máy bay nào phải rời khỏi hãng máy bay đó. Bạn nó nói là do luật ở chỗ đó là vậy, bạn không giải thích gì thêm. Và mình cũng không có nhiều thời gian để mình tranh cãi với bạn đó, nên đó là tức quá. Mọi người có ai làm trong hãng hàng không có thể kiểm tra giúp Khoai cái thông tin này với nha. Giờ Khoai đang đi thiệt nhanh qua cổng 75 và chúng ta sẽ rời khỏi Ấn Độ cùng nhau đến Ethiopia. Chúng ta sẽ có một thời gian quá cảnh ở đó khoảng 1 tiếng rưỡi 2 tiếng rồi bay tới Madagascar. Hôm nay Khoai lại có một sự may mắn nữa là ghế cạnh Khoai không có ai ngồi hết. Và ngày hôm nay là cái ngày mà Khoai nhìn cái gì cũng mờ ảo hết. Tại vì cái cửa kiến tiếp theo của máy bay này cũng nhòe luôn. Thành ra Khoai quay cái gì bên ngoài nó cũng mờ. Khoảng 1 tiếng đồng hồ sau, mặt trời ló dạng thì mấy bạn tiếp viên cũng bắt đầu phục vụ nước và thức ăn. Khoai bay tới 2 chuyến của Ethiopian Airlines mới có thể tới được Madagascar. Và cái chuyến đầu tiên này mấy bạn nhân viên, mấy bạn tiếp viên á, chắc là cuối ngày mấy bạn mệt lắm luôn á. Tại vì mấy bạn không hề nở một nụ cười nào luôn. Bữa ăn ngày hôm nay của mình chỉ đơn giản là trứng chiên cùng với một cái xúc xích và 2 cái bánh nhỏ. Sau 5 tiếng đồng hồ bay thì Khoai đã đáp cánh xuống sân bay của thủ đô Ethiopia. Thời gian quá cảnh ở đây là 1 tiếng rưỡi và Khoai sẽ đợi để mà lên chiếc máy bay thứ 2 đến buồn ngủ hả mọi người, nhỉnh mặt xe ke. Đường đến Madagascar thiệt sự là quá xa. Hèn chi là người Việt Nam mình rất ít khi tới nơi đây. 13-14 tiếng đồng hồ trôi qua rồi mà Khoai chỉ mới đi được 2/3 chặng đường, còn tới 7-8 tiếng phía trước nữa. Giờ thì mình sẽ đi vô trong cái khu vực mà chuyển tiếp. Chỗ này có một cái hơi lo là dù là cùng của hãng Ethiopian nhưng mà cái thời gian quá cảnh người ta chỉ cho có 1 tiếng rưỡi, nên là mình phải tranh thủ. Cái hãng máy bay này mọi người, Khoai không biết sao nữa, nhưng mà Khoai thấy mấy bạn tiếp viên kiểu lạnh nhạt làm sao. Lúc mà xuống máy bay thì mấy bạn sẽ cảm ơn, nhưng mà chỉ cảm ơn những người đi hạng thương gia thôi, còn những người đi hạng phổ thông thì mấy bạn ngó lơ luôn. Nhà ga quốc tế của thủ đô Ethiopia có rất nhiều khách đang đợi quá cảnh và rất nhiều quầy đồ ăn thức uống. Thường thì đi máy bay á, Khoai sẽ chọn những cái hãng nào mà cho Khoai quá cảnh cỡ 2-3 tiếng là Khoai thích nhất. Tại mình có thời gian mình mua sắm, ăn uống, với lại mình đi vô trong mấy cái phòng chờ. Vô phòng chờ miễn phí và chúng ta sẽ có thể ăn uống những cái món ăn đặc sản của địa phương đó. Thường nếu mọi người xài ngân hàng á, người ta cũng sẽ có những cái ưu đãi phòng chờ. Và phòng chờ ngày hôm nay thì cũng đơn giản thôi, có một cái quầy line đồ ăn nhỏ nhỏ với lại mấy cái ghế ngồi cho khách có thể ngồi lại, hoặc mấy cái sofa cho mình có thể ngả lưng chút. Khoai thì Khoai vô đây được có 45 phút thôi, nên Khoai là cũng tranh thủ kiếm cái gì đó ăn nhanh nhanh. Đồ ăn nhẹ thôi mọi người. Cũng có mấy món đặc sản. Và ở phía trong đây một cái loại bánh nhìn hay hay ha. Nhìn giống như bánh bò của mình, có rễ tre luôn nè. Xúc xích, trứng khuấy, hết rồi mọi người ơi. Với lại bên đây có cái quầy salad. Thì Khoai nghĩ chắc là mình sẽ đi ăn salad thôi. Và Khoai lấy một cái sốt kem nấm với lại cái bánh này nhìn giống như kiểu bánh bò ở Việt Nam mình lắm. Giống cái bánh bò chảo mà ở Việt Nam mình á, nó có rễ tre và nó cũng mềm mềm, kết cấu giống. Món này á được gọi là injera, một cái món ăn truyền thống của người Ethiopia, và người ta làm từ một loại bột, đó là bột thép. Bột này là nó nhỏ nhuyễn, người ta cài nhuyễn ra xong người ta cho nó lên men và kén mỏng trên cái chảo thì nó sẽ ra được cái món này. Thường người ta sẽ ăn bằng tay. Nó chua lắm mọi người, nó chua hơn chanh nữa.
Rồi mọi người sẽ tưởng tượng mình đang ăn một cái bánh bò mình dắt đậm nước chanh lên á. Và Khoai nghĩ là vì lên men hơi lâu á nên thành ra cái vị chua của nó rất là mạnh. Rồi bây giờ là Khoai sẽ tranh thủ ăn. Rồi mình lại lên máy bay tới Madagascar. Cái chuyến đi này dài quá. Nãy giờ mọi người coi mà vẫn còn đang lang thang ở sân bay và trên máy bay vẫn chưa tới được Madagascar nữa. Gặp được mấy bạn người Việt Nam ở sân bay. Khoai đang xếp hàng. Ở trên cái vé của Khoai ghi là 8 giờ 5 phút là mình sẽ phải lên máy bay, nhưng bây giờ là cỡ 8 giờ rưỡi mà vẫn còn đang xếp hàng. Rồi bây giờ lại là cái máy bay có màu xanh lá cây quen thuộc. Mọi người sẽ để ý mấy bạn nhân viên sẽ mặc đồ vest lúc đầu, và lúc sau khi mà phục vụ đồ ăn mấy bạn sẽ thay một cái bộ đồ mới ra. Đây là cái điều đặc biệt ở trên hãng hàng không này. Đợt này thì Khoai chưa có ghé Ethiopia, cho nên là thôi mình ngắm thành phố thủ đô Ethiopia ở trên cao thôi, rồi mình tạm biệt chuẩn bị đến Antananarivo của Madagascar. 5 tiếng bay nữa thôi. Một thông tin nhỏ là Madagascar là cái hòn đảo bự bự ở phía nam của châu Phi nha. Cũng giống như những lần trước thì trên máy bay nhân viên cũng sẽ cho mình cái tờ giấy để điền những cái thông tin nhập cảnh. Ở đây có một cái bạn người Madagascar luôn, bạn giúp Khoai điền rất là nhiều thông tin. Cái vé mà bạn cầm trên tay á, là vé máy bay của Khoai á, xong rồi bạn nói là để tôi điền giùm cho. Trời, quá dễ thương. 4 tiếng sau máy bay cũng đã đến được hòn đảo Madagascar khổng lồ và cái màu đất đặc trưng của Madagascar. Mùa này ở Madagascar là mùa đông nên là mọi người sẽ nhìn thấy nó ít cái màu xanh của cây cối hơn mọi khi. Nhìn hơi thiếu sức sống một chút, giống như cái mặt Khoai thiếu ngủ mười mấy 20 tiếng đồng hồ trên máy bay. Ở đây mình thấy là Khoai thấy là mấy máy bay nhỏ nhỏ đậu thôi. Cảm giác của Khoai bây giờ chính là quá chừng buồn ngủ sau 20 mấy tiếng không chợp mắt không ngủ được. Giờ thì Khoai sẽ qua bên kia làm thủ tục nhập cảnh. Sao người ta vô trong đây luôn vậy? Chưa nhập cảnh mà. Chưa nhập cảnh mà sao có mấy chú đứng ở đây đón luôn vậy? Lạ hay ta? Mới vừa xuống sân bay mà Khoai đã thấy kỳ lạ rồi. Lần đầu tiên mà Khoai thấy mấy bạn nhân viên khách sạn hoặc là người thân đến đón khách, đón người quen ở trong cái chỗ mà quầy thủ tục nhập cảnh luôn á. Quầy hải quan ở đây cũng nhỏ lắm mọi người, có khoảng 10 quầy thôi. Và bây giờ thì Khoai đang chuẩn bị làm thủ tục để mà nhập cảnh vào trong Madagascar. Khoai đã có cái e-visa ở đây rồi, mình xin trước ở trên trang web của Madagascar thì khoảng 30 tới 45 đô tùy vào cái thời gian mình lưu trú ở Madagascar mà mình có thể xin visa. Nó cũng đơn giản lắm, điền form rồi cái kiểu đó, đóng tiền là 1 ngày 2 ngày sau là người ta gửi một cái xác nhận là đã cấp e-visa cho mình. Và Khoai đã gặp một cái sự cố dễ thương, không biết nói sao là mọi người. Ngoài cái ông kêu bỏ vô đây, bỏ vô passport đi. Mọi người có biết hai anh em Khoai đã gặp điều gì khi mà đi qua cổng hải quan không? Là ở đây người ta Xin tiền. Cái người ở cổng hải quan người ta nói nhỏ vô tay Khoai là kiểu có thể gửi cho họ một ít tip á mọi người, khoảng 20 đô, xong rồi họ xuống 10 đô mà tại vì Khoai không có tiền lẻ, Khoai chưa có đổi tiền, Khoai chỉ có tờ 100 đô. Nhưng mà may thay là cái chị đó chị nói là không sao, chị cho qua luôn, không có cần cái quà đó nữa. Mà ông nhìn xung quanh xong cái ông kêu em đưa cái tay lại vô cái buồng của ông luôn. Nhưng mà hỏi là where's my gift, cái không hiểu gì. Khoai nghĩ thật ra cũng không biết nói cái tình huống này sao luôn, nhưng mà cũng hơi bất ngờ. Nãy Khoai đứng hình luôn á. Wow, mà công khai luôn nha, chứ không phải là đi vô trong phòng gì đâu, đang cái chỗ đó cũng đông người nữa. Thôi không sao, dù sao thì chị cũng đã cho Khoai qua mà không cần phải có một cái món quà gì hết. Cái này kiểu giống như là một cái kiểu mình thấy mình có thể tiếp dựa vào độ hài lòng của mình thôi mọi người, giống như coi như là mình đi khách sạn mình tiếp cho mọi người đi, chứ miễn bình luận, xin miễn bình luận vấn đề này. Giờ thì mình sẽ cùng nhau. Sao? Kiểu mình không biết đưa bao nhiêu. Không, hồi nãy chị đã nói cho anh là 20. Xong cái anh nói là anh không có tiền 20, chị nói là 10 đồng cũng được. Xong rồi anh mới đưa bóp anh lên thì anh chỉ toàn tờ 100 thôi, thì chị nói thôi không sao, chỉ cho qua luôn. Nói chung là không phải là người ta sẽ không phải làm khó làm dễ, không phải bắt buộc, nếu mà mọi người có thì đưa, còn không có thì thôi, không sao hết. Nãy giờ Khoai hồi hộp, Khoai sợ là cái hành lý của Khoai không có tới được nơi, tại vì trong đó có cái flycam. Thiệt luôn,
bay qua Ấn Độ lúc nào Khoai cũng hồi hộp hết á, tại flycam không được đem lên hành lý xách tay mà phải ký gửi, mà ký gửi thì thường nó sẽ dễ mất hoặc là nó sẽ bị trả về tại vì có đồ điện tử ở trong hành lý. Nhưng mà không sao, hành lý của mình đã tới. Rồi, vậy là coi như là chúng ta đã đến Madagascar một cách thành công. Giờ thì đi mua một cái sim, mua sim ở sân bay Khoai nghĩ chắc là mắc rồi đó. Nhưng mà để coi giá làm sao. Nếu mà giá rẻ thì mình mua luôn. Còn nếu mà giá mắc thì thôi, mình bắt taxi mình vô trong trung tâm, hay vô khách sạn rồi mình nhờ chủ khách sạn người ta hỗ trợ mình mua cũng được. Mọi người có nhìn thấy một điều gì rất quen thuộc không? Có rất nhiều người đang đứng ngoài này để mà đón người thân. Thì Khoai thấy là hồi nãy lúc mà ở trên máy bay Khoai cũng gặp được một cái chị người Madagascar, chị giúp Khoai viết hồ sơ để mà nhập cảnh á. Thì Khoai thấy tự nhiên thấy ấn tượng về người Madagascar là mọi người ở đây kiểu giống như người Việt Nam mình mà ra sân bay ra ngoài cổng đón thì thấy rất là nhiều người ta đón người thân về. Thì tự nhiên thấy dễ thương. Giờ thì mời mọi người đi với Khoai. Mình đi hỏi giá một cái sim nào đó. Chúng ta có 3 nhà mạng lớn, Telma, Orange và Airtel. Thì theo Khoai tìm hiểu là cái Telma này là cái nhà mạng phổ biến nhất và có vùng phủ sóng rộng nhất ở Madagascar. Và tình hình thực tế mọi người có thể nhìn thấy là cái quầy này cũng đông hơn hai cái quầy kia một chút. Ở đây có tới 1, 2, 4, 5 khách đang đứng đợi. Ở đây 2 khách, ở bên kia là 1 khách, nên là chắc là mình cũng sẽ qua mua một cái sim Telma. Quan trọng nhất là Madagascar rất là rộng lớn và nhiều cái vùng hoang vu, cho nên là nhà mạng nó phải là phủ sóng rộng khắp. Chứ còn mấy cái nhà mạng kia có thể là giá tốt hơn hoặc là nổi tiếng ở trên thế giới, nhưng mà ở Madagascar thì chỉ có thể phủ sóng ở những thành phố lớn thôi thì cũng không hay. Nên là Khoai quyết định là sẽ mua Telma. Trước khi mua sim thì Khoai nghĩ là mình nên đổi tiền ở đây trước. Tỷ giá ở sân bay thì chắc chắn nó sẽ không cao bằng tỷ giá ở trong thành phố, nhưng mà nó sẽ chênh nhau cũng không nhiều. Thì mình đổi 100 đô đỡ thôi. Yeah, 100. 4.300. Yes. Passport, please. Yes. Thank you. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy tất cả những dịch vụ hầu hết, và mọi người ở đây sẽ nói được tiếng Pháp. Tại vì hồi xưa ở đây là thuộc địa của Pháp, không có đường đi. Nên là tiếng Anh ở đây không phổ biến đâu. Nên đi du lịch ở chỗ này mình phải dùng ngôn ngữ hình thể nhiều chút. Giờ là Khoai sẽ xếp hàng ở đây để vô hỏi mua cái sim của Telma. 40 GB. Can we call? No call. No call. Gọi điện được nhưng mà anh nghĩ là nạp tiền vô rồi đăng ký nên sẽ gọi được. 40 GB là 175.000, cái này tương đương với cỡ 40 đô. Thì Khoai sẽ mua cái gói này. Is it included making sim fee? No, sim is 1,000 tomorrow. 1,000 for one sim card. 1,000. Quá trình mua sim cũng đơn giản, chỉ cần hộ chiếu và chụp hình lại, xong là người ta sẽ bán cho mình cái sim liền thôi. 4G và chúng ta đã có wifi. Bây giờ thì mình sẽ cùng nhau đi bắt taxi. Sân bay này vô trong trung tâm thành phố cỡ 20 cây số nên là tiền taxi Khoai nghĩ cũng sẽ nhiều. Khoai sẽ đi thẳng tới cái khách sạn luôn. Gọi là khách sạn cũng không đúng, tại vì Khoai thuê một cái căn hộ ở ngay bên bờ hồ đẹp lắm mọi người. Wow, thời tiết giống như đang ở trên Đà Lạt á. Giờ chắc là khoảng tầm 10 mấy 20 độ C thôi. Ui, dễ chịu thiệt sự luôn á. How much from here to downtown? What is your name? My address. Yeah. 19,000 Ariary. 90.000 Ariary là khoảng 500 mấy chục ngàn tiền Việt Nam mình. Khoai tìm hiểu trên các thông tin trên mạng internet thì Khoai biết là cái giá này đã được cố định ở sân bay 2-3 năm nay rồi. Nếu mà bạn nào trả giá được thì nhớ nói Khoai biết nha. Còn Khoai thì Khoai cũng không có trả giá đợt này được. Người ta có cái bảng giá 90.000, 70.000, tới trung tâm là 70.000. Còn chỗ Khoai là xa trung tâm thêm 3-4 cây số nữa, người ta sẽ tính thêm 20.000 nữa. Là tổng 90.000 Ari cho chuyến đi này. I said, okay, I go with you. Nói cho mà đây chứ là giá. Okay. You know him. Tại nói chuyện với chú kia dễ thương quá nên Khoai tính là đi chung với chú, nhưng mà anh này anh giải thích là chú đó chỉ đứng ở đây thôi, còn cái người đi với mình là phải là ảnh, cho nên là thôi đi với ảnh luôn cũng được.
Cái xe taxi của anh này đậu ngay trước mặt luôn, cách Khoai chắc 7-8 mét Dạ. gì hả. Mà cái anh này anh mặc áo đỏ đó, phải lợi anh. Nhất quyết là phải kéo giùm cái hành lý của Khoai. Yeah, thank you so much. Ôi tự nhiên có anh này anh phụ trên hành lý luôn mọi người. Mình phụ anh tay mới được. Rồi, lên xe. Đi nhận phòng. Okay, Mr. This is for driver. Thank you so much. Trời ơi, cái anh đó ảnh rinh hành lý, hèn chi ảnh nhiệt tình như vậy mọi người. Xong rồi ảnh hỏi là có tiền nhỏ nhỏ không cho ảnh, tiếp cho ảnh. Thì mình gửi ảnh 4.000 Ariary là khoảng không tới 1 đô, khoảng tầm 20 mấy ngàn, 21, 22 ngàn tiền Việt Nam thôi. Chắc cây giả đó. Đây. Ở phía bên kia người ta có trưng bày một cái cây kiểu loại cây bao báp, mấy cái cây mà đặc trưng ở Madagascar. Phong cảnh ở đây đã lắm, nhìn giống như Đà Lạt, mấy cây thông, mấy cây lá kim nhiều lắm. Khoai đi vào lúc tháng 6 cho nên ở Madagascar là mùa đông, nó nằm ở phía nam bán cầu. Cho nên mọi người sẽ nhìn thấy cánh đồng này nọ người ta thu hoạch hết rồi, nó không có còn nhiều màu xanh của cây cỏ nữa. Ấn tượng đầu tiên của Khoai về nơi này chính là thời tiết mát mẻ và quần áo người ta hay phơi dọc đường lắm mọi người. Người ta phơi dọc đường, dọc bờ hồ, bờ sông, phơi trước nhà, phơi trên nóc nhà, ngoài hàng rào. Còn những cái chiếc xe buýt thì luôn luôn mở hờ cửa sau như vậy để mà có thể đón khách và thả khách dễ dàng. Nhìn những ngôi nhà trên đường, mình cũng cảm giác được phần nào khoảng cách giàu nghèo ở nơi này. Có những căn nhà rất lụp xụp nhưng mà cũng có những căn nhà rất là kiên cố và đẹp đẽ. Đây, sao vậy? Thôi chắc có tiền. Do you have small money? I give for the girl. So you got small money, we have just 20,000. Yeah, yeah. Yeah, thank you so. Oh, chưa rồi. Thôi đưa cũng được luôn. Dạ, dạ, dạ. Mọi người sẽ nhìn thấy ở đây mọi thứ giống như là quay ngược thời gian, bị kẹt lại ở mười mấy năm trước. Xe cộ cũng là những cái dòng xe hồi xưa cũ, ít những cái dòng xe hơi đời mới lắm. Nhìn giống như là xe từ mười mấy, 20 mấy năm về trước vậy đó. Và nãy giờ Khoai quan sát trên đường thì hiếm khi nhìn thấy một cái dòng xe mà mới, mà chủ yếu là những chiếc xe mà đời cũ. Dọc đường mọi người sẽ thấy có nhiều bạn mà bán hàng rong như vậy lắm. Mấy bạn sẽ đến chào mình. Những cái xe mà du lịch đó, mấy bạn sẽ dơ hàng lên, ai muốn mua thì gọi mấy bạn sẽ bán. Có chiếc xe đã không? Đâu. Ở đây Khoai thấy người ta làm một cái làn đường riêng dành cho người đi bộ và xe đạp luôn. Và nó có một cái bức tường, một cái gờ cao lên để mà người ta có thể đi bộ thoải mái mà không có sợ xe cộ tông vô. Có một bất ngờ mà Khoai nhìn thấy ở đây á, là mọi người đi bộ ngoài đường rất là nhiều. Đi bộ, đi xe đạp và có cả những cái làn đường riêng dành cho người đi bộ và người đi xe đạp nữa. Và phụ nữ, trẻ em đi ngoài đường cũng nhiều. Chứng tỏ đây là một cái nơi khá an ninh và an toàn cho phụ nữ. Tất nhiên là cho phụ nữ bản địa nha, còn khách du lịch thì Khoai chưa dám khẳng định. Nhưng mà bước đầu là mình nhìn thấy nơi này là một nơi rất nhiều màu sắc và cảm thấy tò mò và phấn khích để mà khám phá. Với lại có nhiều món ăn ngon nữa. Trời ơi, đằng kia Khoai còn thấy người ta đang giặt đồ ở dưới bờ sông mà người ta phơi đồ ở trên những cái bãi cỏ nữa. Hôm nay là buổi chiều rồi, giờ chắc là mình nhận phòng xong rồi mình sẽ nghỉ ngơi, xong rồi ngày mai mình sẽ dành một cái ngày đi lang thang khắp nơi để mà nhìn thấy cái cuộc sống này nó gần hơn. Thủ đô Antananarivo của Madagascar có độ cao trung bình khoảng 1.300m so với mực nước biển, cho nên là khí hậu ôn hòa quanh năm. Với lại Khoai đi vào tầm khoảng tháng 6, cho nên là mùa đông ở bên này khí hậu càng mát mẻ và lạnh hơn nữa. Thủ đô này cũng nổi tiếng với vấn nạn kẹt xe lắm nha. Nhưng mà ngày hôm nay thì Khoai không có kẹt lắm, nên là cũng coi như là may mắn khởi đầu ở Madagascar. Wow, cái đường nhỏ quá. Nhà mà Khoai thuê để ở bên này nó sẽ nằm cạnh cái bờ hồ. Chị chủ nhà đã đón luôn mọi người. Ok.
100. Okay, the gift for you. Okay. Don't worry. Thank you. Thank you. very much. Thank you so much. Okay. See you next time. Yeah, thank you so much. See you. Okay, madam. 아주 미션. Don't worry, I can take it. Ah. Wow. Một con chó nhỏ đang sủa mình một cách rất là nhiệt liệt luôn á. Dữ thiệt. Yes. This is my room. Wow, so wonderful. Cuối cùng mình đã tới được cái phòng của mình. Yeah. Đầy đủ bếp, lò vi sóng, lò nướng, bếp ga. Wow. Một cái phòng với một cái view ra hồ. Wow. Quá đẹp luôn. Ở đây đâu có cần máy lạnh đâu mọi người, tại vì nhiệt độ nó ôn hòa, dễ chịu quanh năm. Trời, hoàng hôn bên kia đúng đẹp luôn. Nắng nó chiếu xiên xiên vô mấy cái nhà ở trên đồi, mà cây xanh xanh chen lẫn nữa, xong có khói trắng trắng bay ra, và mấy cái nhà nó màu cam cam nâu nâu. Wow. Không khí thì có mười mấy độ, dễ chịu thiệt sự luôn á. Khoai bắt đầu thích Madagascar rồi nha. Phía bên kia cũng vậy, nắng chiếu vàng nguyên cái ngọn đồi luôn, mọi người có thể nhìn thấy nè. Ở đây còn có cái máy giặt nữa nè em. Không biết có xài được không nữa. Bên nhà thì mấy đứa nhỏ đang chơi bóng rổ. Mà gió hiu hiu thật đã thiệt ha. Phía bên đây của chúng ta mặt trời đang bắt đầu lặn. Wi-Fi password. Yes. Tủ quần áo đầy đủ. Ok. If you have Yes. Smart TV. smart. Yes. Ça y est. Thank you so much. Bon séjour. Yeah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. How to say thank you in Madagascar? Misaucha. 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 Hein? Misaucha. You can, if you need me, Yeah. you talk juste à côté. Mais WhatsApp. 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 Via WhatsApp. WhatsApp. Yes. WhatsApp. Okay. Sur WhatsApp. Merci beaucoup. À Merci vous. beaucoup. Bon séjour alors. Hein? Yeah. Thank you so much. Madagascar từng là thuộc địa của Pháp, cho nên mọi người sẽ nhìn thấy kiến trúc nội thất cũng bị ảnh hưởng ít nhiều từ kiến trúc nội thất của Pháp. Đó là lý do mà Khoai chọn ở căn hộ này. Với lại một lý do mà hấp dẫn Khoai không kém, đó chính là cái tầm nhìn ra khung cảnh, ra bờ hồ quá đẹp. Rồi, hôm nay mình gặp được một cô chủ nhà rất dễ thương. Giới thiệu lại với mọi người cái căn hộ này. Ở đây có một cái nhà vệ sinh. Mọi người sẽ nhìn thấy có một cái nhà vệ sinh bồn rửa mặt ở đây. Và đi vô trong này chúng ta cũng sẽ có một cái nhà vệ sinh trong này nữa. Cũng bồn tắm đứng, bồn rửa mặt. Căn phòng chính của chúng ta có một cái phòng, đây là phòng bếp lớn. Bếp bên đây, bàn ăn dành cho 1, 2, 4, 5, 6 người. Rồi phía dưới này là một cái phòng khách. Phòng khách view đẹp nha, có cái bể cá dễ thương. Quá chừng mê cái view luôn mọi người ơi. Tầm nhìn ra khung cảnh. Thời tiết thì mát như Đà Lạt vậy đó. Bây giờ chắc là khoảng 18-19 độ gì đó. Mà cái hồ nước trong xanh, rồi xa xa đồi núi chập trùng, rồi mấy cái nhà ở xa xa cây cối xanh tươi mát nữa. Trời ơi, quá đã. Nhưng không, phòng ngủ chúng ta cũng còn xịn hơn nữa. Mọi người đoán thử coi là cái căn hộ này Khoai thuê bao nhiêu tiền một ngày. Rồi, đây là phòng ngủ của Khoai. Trong phòng ngủ này có một điều đặc biệt. Khoai không biết sao cô chủ nhà này cổ làm rất là nhiều bồn rửa mặt.
và bồn tắm ở trong nhà. Đây có một cái chỗ mà mình có thể tắm, có cái bể sục nước, sục khí để mà mình vừa tắm vừa thư giãn massage. Ở đây có một cái lavabo rửa mặt nữa. Nhưng mà điều thích nhất ở đây chính là cái căn phòng ngủ có view thiệt đẹp này, có một cái ghế bành. Chiều chiều mình có thể ngồi đây và ngắm cảnh. Nhưng mà mọi người đoán được là căn phòng này bao nhiêu tiền một đêm chưa? Khoai đặt là chỉ có 900.000 một đêm thôi, 900.000 tới 1 triệu một đêm thôi. Đợt này á là Khoai không có đi chung với Thùy với lại em Khoai. Đầu tiên là em Khoai, Nam Hiếu á, là nó đang có một cái kênh Đinh Võ Nam Hiếu, mọi người nhớ vô ủng hộ nha. Tại vì em Khoai cũng đang tạo một cái kênh chuyên về cắm trại du lịch riêng. Thành ra là em Khoai sẽ ở Việt Nam để mà tập trung xây dựng cái kênh của mình. Nên là nếu bà con cô bác mình có coi clip này thì có thể vô ủng hộ em Khoai một view. Hiện tại là nó đang đặt tên là Đinh Võ Nam Hiếu á, nhưng mà Khoai cũng đang kêu nó là phải lấy một cái biệt danh nào đó thú vị hoặc là gợi nhớ hoặc là dễ nhớ hơn. Tại vì Đinh Võ Nam Hiếu thì cũng hơi khó nhớ. Còn Thùy thì vì chuyến này là Khoai đi châu Phi, đi tới 2 tháng lận. Mà châu Phi thì còn nhiều vùng bất ổn á. Thành ra Thùy là con gái nên mà đi chung thì Thùy cũng sợ. Nên với lại Thùy cũng bận công chuyện ở Việt Nam nữa, thành ra là cũng không đi chung được. Nên là chuyến này có 2 anh em Khoai với thằng Su đi à. Nhưng mà không sao. Hy vọng là hôm nay chuyến đi này mình sẽ có nhiều điều thú vị. Cũng hơi buồn mọi người, thiệt ra là bình thường mà đi 3-4 đứa cũng vui quen rồi. Đợt này đi ít người, 2 người thì cảm thấy cũng thiếu. Thôi gửi lời chào đến Việt Nam, Nam Hiếu và bạn Mộng Thùy. Mình sẽ quay thật nhiều cảnh đẹp cho mấy bạn ở nhà ghiền chơi. Giờ thì Khoai ngồi đây ngắm hoàng hôn chút nữa rồi mình sẽ đi ra chợ hoặc một cái khu nào đó gần đây để mà ăn tối. Cảm ơn tất cả mọi người đã coi tới đây và hẹn gặp lại bà con cô bác mình ở tập sau trong hành trình Madagascar trên kênh Khoai Lang Thang nha.